Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 123, đối diện với 7 mũi tên diệt thần đồng thời lao tới, Thạch Hạo đã ngay lập tức mở ra động tiên khổng lồ và tan đi bảo thuật của đối thủ. Thế nhưng, ngay khi anh ấy phóng người lên công kích Trần Thanh thì đột nhiên một mũi tên ẩn đã lao tới. Nhanh chóng hành động, Thạch Hạo liền dùng ra luồng ánh sáng vàng bao phủ cơ thể. Sau đó, đưa tay ra, anh ấy liền chém bay mũi tên kia đi. Chứng kiến Thạch Hạo thi triển vạn pháp bất xâm, hai tên ở phía xa xa kia cảm thấy kinh ngạc, ngay lập tức họ cũng liền lao tới công kích Thạch Hạo. Và đáp lại, Thạch Hạo cũng chẳng khách khí, thân thể khẽ động, anh ấy đã liền lao về phía hai người kia cùng họ đối chiến. Cuối cùng, sau một hồi giao tranh, Trần Thanh quyết định liều mạng, từ trên tay hắn, miếng rỉ đồng nguyền rủa tới từ tiên điện cũng liền xuất hiện. Nhanh chóng nhận ra nó, Thạch Hạo liền mở ra động tiên bao phủ lấy miếng đồng kia, sau đó một đòn đánh ra, anh ấy liền chấn nát cơ thể Trần Thanh. Cơ thể Trần Thanh đứng im tại chỗ rồi từ từ tan vỡ. Thấy vậy, hai người kia công kích càng mãnh liệt hơn. Thế nhưng đáng tiếc, sau một hồi giao thủ cùng Thạch Hạo, Tử Tiêu Khôn cùng cô gái của Long Tước tộc cũng phải nhận kết cục giống như Trần Thanh. Bởi vậy, cả ba cũng liền bị truyền tống ra khỏi bí cảnh Viên Thiên, thân thể của cả ba người bị trọng thương không hề nhẹ. Chính vì vậy, tin đồn về thiếu niên Ma Vương liên tiếp đánh bại những thiên kiêu trong bí cảnh cũng liền vang xa làm chấn động lòng người. Cũng trong lúc đó, ở tại một cái hồ nước với khung cảnh thơ mộng, mọi thứ đang yên bình thì bất ngờ từ trên không trung, thân thể Thạch Hạo cứ thế phóng thẳng xuống, sau đó bơi nhanh về phía trước nơi dấu vết của thánh dược lưu lại. Lần theo nó, Thạch Hạo đã ngay lập tức nhìn thấy một con ngân long nhỏ đang phóng đi bên trong làn nước dày đặc. Bởi vậy, anh ấy đã ngay lập tức đuổi tới, sau đó ánh vàng tỏa đi, chỉ trong tích tắc đã thu được một con ngân long vào trong tay. Ở phía xa, Nguyệt Thiền cầm trên tay một con ngân long nhìn thấy tên lạ mặt lúc trước tới tranh đoạt ngân long với mình thì liền biến sắc. Cuối cùng, sau một hồi nhìn chằm chằm vào Thạch Hạo, Nguyệt Thiền cũng liền động thân, ngay lập tức phóng người về phía trước, nàng liền phát động công kích. Chỉ trong tích tắc, quyền cước tung ra, nàng đã liền đá thẳng về phía Thạch Hạo. Bởi vậy, Thạch Hạo đã ngay lập tức phải chống đỡ. Trong làn nước, thân thể hai người cứ thế cùng nhau va chạm hết sức kịch liệt, kinh khí ầm ầm bạo phát làm không gian như chấn động. Tới cuối cùng, sau một hồi giao thủ, Nguyệt Thiền là người nhanh tay hơn, bởi vậy nàng đã liền lấy được ngân long. Thân hình khẽ động, Nguyệt Thiền cũng lập tức bỏ chạy. Thế vậy, Thạch Hạo không can tâm, bởi thế anh ấy cũng liền đuổi theo. Trong làn nước, tốc độ của hai người như tia chớp cơ thể phóng đi, và rốt cuộc sau một hồi truy đuổi, Thạch Hạo cũng tóm được chân của đối phương. Nhìn vào bên trong, Thạch Hạo liền phát hiện ra nàng đang mặc thiên thần chiến y. Tuy vậy, chưa kịp động tâm, anh ấy đã liền bị Nguyệt Thiền phản kháng. Bởi vậy, Thạch Hạo đã phải buông tay ra. Sau đó, hai người bất chợt dừng lại nhìn nhau, phóng một hồi, hai người lại tiếp tục lao vào cùng nhau giao chiến. Từ trên tay Nguyệt Thiền, ngọc kiếm cũng liền xuất hiện, còn Thạch Hạo nhanh chóng mở ra tòa động thiên khổng lồ, anh ấy cũng liền tiến hành trấn áp. Rất nhanh, hai người đã lao vào nhau, cả hai giao chiến rất quyết liệt. Trong không trung, quyền cước lại tiếp tục va chạm. Lần này, Thạch Hạo không nương tay, lấy sức mạnh tới từ động thiên, anh ấy liên tiếp lao tới công kích khiến Nguyệt Thiền phải lui lại. Tuy nhiên, cũng trong lúc đó ở phía xa, thấy động tĩnh tới từ Thạch Hạo cùng Nguyệt Thiền, ba đạo thân ảnh cũng liền lao tới. Và rất nhanh, họ cũng liền tới nơi. Lúc này, đối diện với Thạch Hạo cùng Nguyệt Thiền chính là đẳng nhất của tộc Hỏa Kim cùng ma nữ và Tiềm Điện Tử. Sau đó nhìn nhau, trải qua một hồi đấu khẩu qua lại giữa Nguyệt Thiền và ma nữ, mọi người cũng liền tập trung ánh nhìn về phía Thạch Hạo. Nhìn thấy sự xuất hiện này, Thạch Hạo cảm thấy có chút không tốt, còn Nguyệt Thiền, thanh âm nàng đã liền vang lên nói: "Chư vị, hắn đã đoạt được Ngân Long Liên, chủ dược luyện chế thần hỏa đan, không thể để vật này vào tay hắn được." Nghe thấy những lời này, ánh mắt đám người kia liền hiện lên sát ý. Ngay lập tức, họ liền hướng về phía Thạch Hạo tiến hành công kích. Bởi vậy, thân hình khẽ động, Thạch Hạo đã liền phóng người ra khỏi mặt nước, theo sau Thạch Hạo là 4 người Nguyệt Thiền với tốc độ như tia chớp. Đến khi dừng lại, thân thể Tiềm Điện Tử cũng liền động, ngay lập tức lấy cơ thể bao phủ bởi những tia chớp, hắn ta cũng liền lao lên. Thấy vậy, Thạch Hạo cũng liền mở ra động thiên khổng lồ, sau đó ngưng tụ kinh lực vào trong một quyền, anh ấy cũng liền chống đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm đã liền bạo phát, sau đó Thạch Hạo cũng liền lao lên công kích. Đến đây thì hết tập 124 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.